bổ sung lợi khuẩn thường xuyên, hỗ trợ bảo vệ đường ruột trước hại khuẩn. Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Enterogermina Gut Defense với 2 tỷ bào tử Bacillus Clausii giúp hỗ trợ tăng cường tiêu hóa và bảo vệ đường ruột trước hại khuẩn. Trẻ em hay người lớn mỗi ngày uống Enterogermina Gut Defense hỗ trợ ruột khỏe hơn, bạn khỏe hơn. Thực phẩm này không phải là thuốc và không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.